Tại sao có những người đã ngoài 30 tuổi rồi mà tính cách vẫn rất đơn thuần, thậm chí tự thấy mình cứ như một đứa trẻ chưa thực sự trưởng thành? Đầu óc họ đơn giản, chẳng có tâm địa xấu xa, cũng chẳng hiểu mấy chuyện nhân tình thế thái hay cách đối nhân xử thế phức tạp. Có người bảo đó là chân thật, có người lại nói là chín muộn. Nhưng chỉ có bản thân bạn mới hiểu sự đơn thuần này không hề giúp bạn sống nhẹ nhàng hơn. Ngược lại, nó khiến bạn cảm thấy lạc lõng và thường xuyên thấy mình không biết phải làm sao giữa một xã hội đầy rẫy những lắt léo. Nhiều người cứ tưởng 30 tuổi mà vẫn đơn thuần là vì được bảo vệ quá kỹ, chưa phải nếm mùi khổ cực hay chưa thấy hết sự phức tạp của lòng người. Nhưng sự thật thường trái ngược hoàn toàn. Trưởng thành rồi mà vẫn đơn thuần, không phải vì bạn được bảo vệ quá tốt, mà có thể là vì bạn chưa từng thực sự được ai bảo vệ cả. Sự đơn thuần của bạn không phải là cái ngây thơ được bao bọc bởi tình yêu, mà là vào cái tuổi lẽ ra phải học cách bảo vệ chính mình, thì lại không có ai dạy bạn phải làm điều đó như thế nào. Dưới góc độ tâm lý học, ngoài 30 mà tính cách vẫn đơn thuần thì khả năng cao là bạn đã lớn lên trong 3 kiểu gia đình sau đây. Thứ nhất là cha mẹ thầy cô quá hiền lành và quy củ, họ chỉ biết dạy bạn phải lương thiện, phải nghe lời và ngoan ngoãn. Chính họ cũng không giỏi giao tiếp xã hội, nên càng không biết cách dạy bạn đối phó với những mối quan hệ phức tạp. Lúc nhỏ bạn bị bắt nạt ở trường, về kể với cha mẹ thì họ chẳng đưa ra được cách giải quyết cụ thể nào, chỉ biết bảo bạn thôi nhịn đi một tí, đừng gây chuyện. Người ta sao không bắt nạt ai lại bắt nạt con. Họ tưởng làm vậy là giúp bạn trở nên hòa đồng, nhưng họ không biết rằng câu nói đó truyền đến bạn một thông điệp là cảm xúc của con không quan trọng, ấm ức thì con tự mà nuốt vào trong. Thế là từ nhỏ bạn đã thiếu mất bài học sống còn về việc thiết lập ranh giới và xử lý xung đột. Lớn lên bạn trở nên vụng về, dễ tin người và dễ bị lợi dụng. Không phải vì bạn ngốc, mà vì chưa từng có ai dạy bạn phải ứng phó ra sao. Thứ hai là cha mẹ luôn vùi dập bạn. Sự vùi dập này không nhất thiết là đánh chửi, mà phần lớn là sự hạ thấp mỉa mai và phớt lờ cảm xúc kéo dài. Khi bạn bày tỏ ý kiến thì bị nói là con thì biết cái gì, đạt chút thành tích thì bị dặn đừng có kiêu ngạo, lúc buồn bã thì bị trách sao mà lắm chuyện thế. Để tồn tại trong môi trường đó, bạn buộc phải giấu đi con người thật, trở nên nghe lời và không có nhu cầu gì cả để tránh rước thêm chỉ trích. Bạn tưởng đó là hiểu chuyện, nhưng thực chất đó là một cơ chế phòng vệ tâm lý kiểu bất lực do học được. Bạn tạo ra một cái tôi giả tạo, vô hại để bảo vệ cái tôi thật sự đang tổn thương bên trong. Vì vậy khi lớn lên, dù bị xâm phạm quyền lợi, thứ bạn cảm thấy sớm nhất không phải là tức giận mà là sự bất lực sâu sắc và thói quen nhượng bộ. Thứ ba là cha mẹ có tính kiểm soát cực mạnh. Họ bao thờ mọi việc từ nhỏ đến lớn, từ chuyện mặc gì, chơi với ai đến chuyện chọn ngành, chọn nghề. Bạn cứ tưởng đó là được bảo vệ, nhưng thực chất đó là một sự triệt hạ về năng lực, vì bạn không có cơ hội tự quyết định hay gánh chịu hậu quả từ sự lựa chọn của mình. Tâm trí bạn dừng lại ở giai đoạn phải có ai đó quyết định hộ. Khi bước ra xã hội, bạn thấy mình chẳng xử lý được việc gì, gặp vấn đề là muốn tìm người để dựa dẫm. Vẻ ngoài bạn trông có vẻ ôn hòa, thậm chí hơi ngây ngô, nhưng đó không phải đơn thuần mà là sự vô lực vì bạn chưa từng được học cách giải quyết vấn đề bao giờ. Nếu bạn lớn lên trong những môi trường như thế, việc bạn không khéo léo hay không hiểu sự đời là chuyện hết sức bình thường, vì trong kịch bản trưởng thành của bạn vốn chẳng có những nội dung đó. Nhưng điều này không có nghĩa là bạn thất bại. Đằng sau sự đơn thuần này thường ẩn chứa những ưu điểm mà hay bị đánh giá thấp, đó là sự nhất quán và chân thành. Vì không giỏi toán tính, năng lượng tinh thần của bạn sẽ không bị lãng phí vào việc dò xét người khác, giúp bạn dễ tập trung vào công việc hơn. Sự đơn giản của bạn đối với những người ở tầng lớp cao lại chính là phẩm chất mà họ trân trọng nhất giữa thế giới đầy mặt nạ này. Tất nhiên, đơn thuần không có nghĩa là để mặc người ta bắt nạt. Bạn không cần ép mình phải trở nên lọc lõi, nhưng bạn cần học cách bảo vệ chính mình. Hãy học cách thiết lập ranh giới, nói ra khi không thoải mái và dũng cảm phản kháng khi bị xúc phạm. Bạn có thể tự nuôi nấng bản thân lại một lần nữa, bù đắp những bài học còn thiếu về thương lượng và bảo vệ quyền lợi cá nhân. Xã hội luôn dạy chúng ta phải phức tạp hơn, nhưng cách sống cao thượng thật sự là hiểu đời mà không đời. Bạn nhìn thấu những lắt léo nhưng vẫn chọn sống chân thành, trải qua góc tối nhưng vẫn giữ vững bản sắc. Bạn không cần trở thành ai khác, chỉ cần trở thành một phiên bản có thể bảo vệ tốt cho chính mình. Khi đó bạn sẽ nhận ra đơn thuần không phải là khuyết điểm, mà chính là món quà quý giá nhất của bạn.